Welcome anh to Bar Stories. Em rất là hân hạnh được mời anh làm khách mời. Anh còn nhớ là mình gặp nhau lần đầu tiên ở đâu? Lúc đó anh làm giám khảo cuộc thi VJ VJ Camp. Em là thí sinh. Anh không nhớ mấy năm. 2012. 6 năm. 6 năm. Thời gian có tàn nhẫn không anh? 6 năm làm cho Dustin chững chạc hơn, đẹp trai hơn nhiều. Anh Trí thì luôn luôn trẻ. Để nhân tạo á. Anh cũng có biết qua cái concept của Bar Stories rồi đúng không? Có xem. Anh xem anh thấy Nam Trung như thế nào? Rất vui, rất Dạ. hóm hỉnh, sắc sảo và đúng là Nam Trung. Anh rất thích. Em không biết là Nam Trung với anh thì ai lớn hơn. Anh lớn hơn Nam Trung. Nam Trung là em của anh. Nhưng mà nhìn hai người thì trạc tuổi nhau. Chắc có thể là Nam Trung ra đời sớm hơn anh. Đâu có, em biết là anh cũng là người làm nghề sớm hơn rất là lâu. Làm nghề sớm hơn đâu có phải là ra đời sớm. Năm 96 anh mới là thật sự ra đời. Còn trước đó là vẫn còn bảo bọc của gia đình cha mẹ. Dạ. Anh uống được whisky đúng không? Anh uống được. Talk about whisky. Em sẽ làm cho anh một cái ly với Macallan Double Cask. Để em giới thiệu cho anh chút xíu về Macallan luôn. Macallan là một cái brand của Scotland. Nó là whisky single malt, 12 tuổi. Và cái đặc biệt của cái này là nó dùng hai cái thùng gỗ sồi. Cái gỗ sồi nha, người ta phải đi trồng từ Mỹ và Tây Ban Nha và người ta đóng thành thùng, sau đó mới chuyển về và người ta ngâm từ hai thùng, người ta trộn lại với nhau. Em sẽ làm món Boulevardier, cũng là món trong menu của quán Raja Room luôn. Món này rất đơn giản. Mình sẽ dùng khoảng 30ml Macallan Double Cask 12 tuổi. Sau đó là mình dùng Campari. Campari là một cái loại liquor thảo mộc. 30ml vermouth. Vermouth là mình thường hay dùng ở trong martini. Giờ anh mới biết là em làm bartender. Không, em không phải làm bartender. Em rất là thích kiểu pha rượu cho mọi người này nọ ở nhà. Nếu mà có nhà em muốn mình sẽ pha rượu, mời mọi người tới kiểu enjoy. Mỗi tuần sẽ là một loại cocktail khác nhau. Màu đẹp ha. Dạ. Campari. Đốt lên một chút vỏ cam cho nó có cái dậy mùi lên. Dạ. Từ trong vỏ cam khi mà vắt lên á, nó sẽ ra một tinh dầu rất là mạnh. Đốt thì cái tinh dầu khi nó bay nó không bị gắt. Đó là những gì em học được từ bartender. Dạ. Okay. Mời anh. Anh là một nhà thiết kế thời trang. Anh sẽ nghĩ là bây giờ em nên để một cái áo như thế này hay là đóng nút lại? Anh thì anh nghĩ gỡ cúc ra thoải mái. Cúc ra thoải mái hơn. Em không biết nữa, nhiều khi nó có những nguyên tắc thời trang nó bất di bất dịch. Dẹp qua những nguyên tắc đó đi. Hay làm cái gì mà mình thấy ok nhất. Thời trang nó biến động, nhưng mà những nhà phê bình thì họ lại gay gắt. Kệ họ. Kệ họ hả? Có bao giờ mà anh làm một cái bộ sưu tập thời trang nào mà anh đã bị một cái nhà phê bình nào đó chỉ trích hay là phản đối? Thực ra thì nhiều công việc của họ là nhà phê bình. Và công việc của anh cứ tiếp tục sáng tạo và ra đời những bộ sưu tập. Bộ sưu tập nào mà anh đã từng nhận một cái lời phê bình mà anh cảm thấy là khó nghe nhưng mà đúng? Thực ra đa phần những cái lời nhận xét của những nhà phê bình của Việt Nam á, có thể đến từ những người bạn, đến từ những fan hâm mộ, chứ không phải là một nhà phê bình đúng theo kiểu chuyên môn. Thì đa phần những cái bộ sưu tập của anh đều được nhận từ cái lời là sao làm những cái dòng thời trang khó mặc như vậy. Cái dòng Nguyễn Công Trí. Đúng rồi. Vậy theo anh thì những cái lời mà gọi là comment từ những người có chuyên môn đi với lại social media hoặc là công chúng, cái nào là anh ưu tiên hơn? Anh chú trọng đến khách hàng, tại vì suy cho cùng thì cũng là business. Em lại tưởng là anh lại là người thiên về nghệ thuật. Nghệ thuật nó nằm trong máu, hoặc nó nằm trong suy nghĩ, nằm trong cái công việc mỗi ngày mình làm như thế nào, chứ không phải là cứ chăm bẵm vào cái điều đó. Không phải một người mà suốt ngày cứ chăm bẵm vào cái việc là mình phải làm nghệ thuật thì sẽ làm ra được một sản phẩm có tính nghệ thuật nó cũng hạn. Dạ. Anh cũng phải sống và anh phải duy trì tất cả những cái việc khác, cho nên anh phải làm sao balance thật là tốt. Trong suốt cái chiều dài mà sự nghiệp của anh là đến cái thời điểm nào anh mới nghĩ đến cái chuyện là ok, tao phải sống, tao phải làm cho ra tiền? Có một cái bước ngoặt không? Cách đây khoảng 10 năm anh đã đặt ra một cái kế hoạch mà anh đã thực hiện được rồi. Anh 10 bộ sưu tập. Đúng rồi, 10 đánh bộ số. sưu tập, đánh số. Và song song cái việc 10 bộ sưu tập đó như là một cái quãng đường anh tự học về fashion.
thì anh có những cái dòng sản phẩm để có thể giúp mình kiếm tiền, Dạ, chứ không hẳn là để Là- phục vụ cho cái say mê trong thời trang hay trong sáng tạo. là công trí đúng không? Mọi người sẽ thấy là sao Nguyễn Công Trí với Công Trí nó cũng gần gần với nhau, nó khác chỉ Nguyễn. Thì cũng giống như những cái thương hiệu khác trên thế giới, cũng Marc Jacobs, Marc Jacobs hay là Yeah. bất cứ Roberto Cavalli hay Just Cavalli. Thì còn Kin nghĩa là gì anh? Kin Concept? King Concept, King thì tên của anh ở nhà. Ngày xưa mẹ đặt là King là vua đó. Nghĩa là mẹ cưng lắm. Anh là con út. Anh làm việc rất là nhiều. Em cũng biết là anh cũng có cơ hội làm việc với những nghệ sĩ nước ngoài rồi. Tất nhiên là nó có những cái khó khăn. Cái khó khăn chung của anh luôn với tất cả những nghệ sĩ, không những trong nước và ngoài nước, là khi anh làm việc anh nghiêm túc, anh không có đùa giỡn, Dạ. không có đi chơi Không có với hang họ ngào. rồi đâm ra mình cũng hơi gì đó nó hơi sượng sượng như mình. Họ mình- sượng với anh hay là thì anh cảm thấy sượng với họ? thật sự là cả hai. Họ vẫn thích mình làm việc vì cái sự nghiêm túc của mình, thì nó làm cho cái công việc nó rút ngắn thời gian. Anh có nghĩ là người ta sợ anh không? Cái sự nghiêm túc của mình làm cho người ta cảm thấy ok. Chắc là vậy. Anh thấy Nam Trung kìa đó. Nam Trung thì như người em của anh thì đó, giống như hai tính cách khác nhau. Sắp tới thì anh nghe nói là anh có một cái show. Yeah, mọi người rất là chờ đợi một cái buổi trình diễn tiếp theo của Nguyễn Công Trí. Mọi người cứ thắc mắc là vì sao Công Trí hay có những cái ý tưởng mà ít khi ai nghĩ đến, hoặc là những cái gì nó thậm chí nó không liên quan với nhau. Show Việt Nam International Fashion Week vừa rồi thì anh làm cho thương hiệu Công Trí những đồ có thể ứng dụng được, và anh làm về áo dài. Đó là cái cách anh thích thú khi anh nhìn một cái vấn đề gì đó nó thuộc về truyền thống, nhưng anh không nhìn bằng đôi mắt của truyền thống. Ý tưởng nó chỉ là Công Trí đọc truyện cổ tích, mơ hoặc là nghĩ về Coco. Coco Chanel. Đó. Cái bộ sưu tập đó tên là Ngày tháng năm Coco yêu dấu, như là một bức thư anh viết cho Coco. Dạ. Cuộc đời của bà, khi anh đọc anh thấy như một câu chuyện cổ tích, có những cái phép nhiệm màu, cũng là những người phụ nữ đi lên từ cái sự khó khăn. Anh đưa những cái đặc trưng, rồi những cái mà mang dấu ấn của Coco Chanel vào trong áo dài. Cái sự kết hợp giữa áo dài Việt Nam và hình ảnh của một cái người Đúng. phụ nữ Tây phương. Thì- Đây là của Công Trí chứ không phải là Nguyễn Công Trí đúng không? Đúng rồi. Và là người ta có thể mua được để mặc là ở trong Nguyễn store. Công Trí người ta vẫn mua mà. Nhưng mà người ta sẽ edit lại rất là nhiều chứ không thể nào mặc một cái tác phẩm nghệ thuật ra đường. Cái dòng Nguyễn Công Trí của anh á, khi anh diễn á, trước giờ anh không có bán, anh để anh làm triển lãm vào cuối Yeah. năm nay. Dạ. Nhưng khách hàng đặt thì anh sẽ làm Làm cái lại. mới Ok. để mà bán, thì đa phần là khách nước ngoài mua. Trong nước thì cũng có một vài người khách thân thuộc người ta mua những cái áo sơ mi mà oversize vẫn có người mặc. Trong cái bài chia sẻ của anh mà em có đọc về việc anh phải tự đi tìm vươn mình ra thế giới, tại vì làm thời trang nó khác làm kinh doanh, và xong rồi cũng phải đánh bóng tên tuổi. Là một nhà thiết kế ở nước ngoài, làm sao để được chọn xuất hiện trên runway của New York Fashion Week, London Fashion Week hay là Tokyo, những cái điều kiện gì? Anh không biết là sau này điều kiện nó có dễ hơn không, nhưng mà đối với cái Tokyo Fashion Week 2 mùa vừa rồi anh tham gia thì khi họ xét duyệt, họ xét rất là kỹ. Ví dụ như anh có lịch sử làm nghề hơn 10 năm, đã tham gia rất là nhiều những cái show giống như trong nước là mình cũng phải có tên tuổi, và người ta đến ngay cái boutique của mình, người ta tham quan và người ta xem sản phẩm của anh, và người ta phỏng vấn anh 2 lần. Nói về cái ngành nghề cho các bạn trẻ mà trong tương lai mà họ cũng đang chọn cái ngành thời trang về mỹ thuật, anh có cái chia sẻ gì, ví dụ như là xu hướng là gì và là họ nên học bổ trợ thêm những cái ngành gì khác để mà có thể trở thành nhà thiết kế không? Thì đương nhiên mỗi người sẽ có một cái điều kiện khác nhau. Như anh là anh không được học, anh tự học. Nếu mà các bạn yêu thích thời trang, yêu thích cái bộ môn này, hoặc là muốn trở thành một nhà thiết kế, thì anh nghĩ nên đi học một cách chính quy
và ai có điều kiện thì chọn những cái trường danh tiếng trên thế giới để học. Còn nếu các bạn không có, các bạn tự học hoặc là các bạn đam mê với nghề, các bạn có thể học ở Việt Nam. Thật sự cái này nó cũng phải nhờ năng khiếu một phần nữa, chứ không phải là bạn không có năng khiếu mà bạn học là được đâu. Anh ăn cũng thời trang, ngủ cũng thời trang, anh sống cũng thời trang. Trong con người anh cứ suy nghĩ về vấn đề đó. Thế còn PR và marketing? Bạn phải có một ekip. Còn nếu như những bạn mà sinh viên thì các bạn phải đăng ký tham gia những cuộc thi về thời trang. Dạ. Các bạn hãy cố gắng để mình được chú ý đến, từ từ từng bước. Ngày xưa anh cũng là như vậy thôi, chứ làm sao một cái đùng mà lên được liền, đúng không? Cái điều gì làm cho anh trở nên khác biệt với tất cả những người khác? Mỗi thứ trên con người anh đã khác người ta. Ok, bây giờ chúng ta sẽ đến với phần trò chơi. Trò chơi mà chúng ta sẽ tham gia như hồi nãy em nói đó là trò chơi thú thật. Như mọi khi thì ở đây sẽ có 3 ly nước thường, 3 ly nước thánh. Sao Tôi cũng xì, được tôi á. xì. Ai thua chứ? Xì xầm á hả? Dạ. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ok. Rồi. Em sẽ đọc một cặp câu luôn và anh sẽ đoán cái nào là thật, cái nào là bịa đặt. Nếu anh đoán đúng thì em phải chọn một ly, em uống. Nếu anh đoán sai thì anh sẽ phải uống một ly. Anh chấp nhận luật chơi này không? Tôi chấp nhận, tôi chấp nhận. Yes! Em sẽ đọc ra 2 điều về em để anh đoán cái nào thật, cái nào là bịa đặt. Điều thứ nhất, tôi đã từng học tiếng Pháp song ngữ 12 năm và bây giờ thì quên gần hết. Điều thứ hai, tôi đã từng làm bartender ở một quán bar ở Mỹ. Từng làm bartender ở Mỹ thì thật, nhưng mà học tiếng Pháp 12 năm mà quên hết rồi thì không phải. Mời anh một ly. Em chưa bao giờ làm bartender và thật sự ra là em học tiếng Pháp 12 năm. Mà giờ em không nhớ cái gì luôn. Em nói được một chút xíu, đối thoại ngắn gọn thì em có thể làm được nhưng mà không thể nào nói chuyện dài được. Chúc mừng anh. 1, 2, 3. Nước gì anh? Nước thánh. Được quá ha. Cũng được ha. Bây giờ tới anh đọc 2 câu của anh. Em sẽ đoán. Tôi làm việc 17 tiếng một ngày và tôi không biết cắt và không biết may quần áo. Oh man. 17 tiếng như một ngày anh ngủ mấy tiếng? 24 trừ 17, 7 tiếng. Chắc anh ngủ được 5 tiếng một ngày. Ngày anh ngủ khoảng 4-5 tiếng vậy thôi. Thiệt luôn á hả? Mà sao da anh đẹp vậy? Anh không biết cắt may. Không biết cắt và không biết may quần áo. Không biết cắt mà không biết may quần áo, cái này khó tin lắm. Em nghĩ là cái câu 17 tiếng á là đúng. Còn cái chuyện không biết cắt, không biết may là sai. Em sure không? Em sure. Ok ha. Yes. Mời em. Thiệt hả? Oh my god. Anh làm 17 tiếng một ngày là đúng và anh không biết cắt và không biết may quần áo là đúng. Em biết không, anh không học cắt, không học may quần áo, không biết cắt, không biết may, nhưng anh biết chỉ cho người ta cắt và chỉ cho người ta may. Ví dụ như họ cắt sai anh biết anh chỉ, nhưng để anh vô anh ngồi anh cắt thì anh không cắt. Ok. Tôi đã từng ngủ muộn giờ thi một môn tốt nghiệp phổ thông. Một môn tốt nghiệp, môn gì? Môn đó là môn lý bằng tiếng Pháp. Thi buổi sáng hay buổi chiều? Thi buổi sáng. Chà, câu này khó nè. Khó. Câu này thôi đúng đi. Tại vì anh nghĩ với cái tính của em chắc cũng đúng. Tính của em sao? Chắc cũng có đỉnh đoạn. Đỉnh đoạn. Chính xác. Ủa đúng hả? Đúng. Đó là một cái bằng tốt nghiệp tiếng Pháp. Nó riêng, nó song song với lại cái bằng tốt nghiệp tiếng Việt. Tốt nghiệp tiếng Việt là em tốt nghiệp rồi, xong sau đó phải thi tốt nghiệp tiếng Pháp gồm có 4 môn: ngữ văn Pháp, lý Pháp, toán Pháp, sinh Pháp. Quên đúng một môn là không được tốt nghiệp môn tiếng Pháp luôn. Mời em. Nãy giờ là em là nước, anh là nước thánh. Nhưng sao anh trúng nước thánh vậy? Vậy thì em sẽ để đợi lát nữa anh với em cùng. Ok. Tới anh đúng đọc không? của anh. Dạ. Tôi là một bartender biết pha chế, rành rọt. Anh làm được món gì? Black Russian, nhiều món lắm. Anh có thể cho em biết nguyên liệu của cái món Black Russian được không? Thì trong đó có vodka, Dạ. kho lúa, hoặc là mình đổi bằng cook, hoặc là món Blood Mary. Anh làm ở nhà. Anh làm ở nhà, làm cho bạn bè. Món mà anh thích nhất là Set on the Beach. Sex on the beach. Hoặc là cái món mà nặng nhất là món Astronaut. Cái đó là Phi hành gia. knock out luôn. Còn bình thường thì cứ Long Island Iced Tea. Nếu mà anh nói là anh Yeah. có thể làm bartender, anh có thể mix rượu được, Mix rượu. thì em nghĩ là ok, đúng. Uống đi, uống đi. Anh không làm được hả? Anh biết uống nhưng anh không biết làm.
Nước gì ạ? Anh thường. Ồ, vậy được rồi. Còn 2 ly. Hay quá. Anh hãy đoán một trong hai điều sau đây, điều nào đúng, điều nào là bịa đặt. Tôi đã suýt bị cướp hết hành lý tại Pháp trước khi chuẩn bị bay về Việt Nam. Tôi đã từng thích vẽ quần áo thời trang, vẽ búp bê và tự lập công ty thiết kế thời trang cùng với 2 người bạn khi học lớp 5. Cái câu lớp 5 là xạo rồi. Ví dụ như tự thiết kế quần áo hay là làm đồ búp bê thì maybe lập công ty thiết kế thời trang với bạn thôi không đúng. Bịa. Câu kia đúng. Anh đã sai rồi, chúc mừng anh hãy uống. Tại sao em đã bị cướp thật sự? Thì cái câu cướp thật sự là đúng. Bị suýt cướp. Suýt cướp thật sự là đúng mà. Không, bị suýt thôi, nhưng mà em bị cướp thật rồi. Bị Rồi, suýt là sai. Còn câu kia. Thực sự là hồi xưa tụi em lập công ty kiểu giống như là chơi đùa và tại vì... Chơi đồ hàng á. Chơi đồ hàng á. Đúng rồi. Trời ơi. Giang Thì dễ anh sợ nghĩ coi luôn. lớp 5 mà, Thấy không? phải ghi lớp 5 mà. Thôi anh thua. Yes. Nước thường, nước thánh. Hay quá, bình thường. Tôi là một người rất hoạt náo khi vui say cùng bạn bè. Câu thứ hai, tôi có 3 căn phòng để chứa quần áo của mình. Anh hoạt náo là anh làm trò gì vậy anh? Có thể cho em biết được không? Nhảy nhót hoặc là làm trò này trò kia cho mọi người vui, hoặc là nhậu hoặc cùng ly với mọi người. Gì? Sung lên. Ồ. Nói chung là push mọi người là phải chơi tới cùng. Là anh đã làm cái buổi tiệc như vậy hay là đã xảy ra chưa với Cứ mỗi lần mình đi chơi với bạn mà say là vậy đó. bạn của anh là bạn đồng nghiệp trong công việc hay là bạn ngoài? Bạn đồng nghiệp công việc rồi bạn ngoài. Còn 3 cái tủ quần áo của anh hả? 3 căn phòng 3 căn phòng. để chứa quần áo. Nhà anh có mấy phòng? 8 phòng. Nhưng mà quần áo là quần áo của riêng anh đó hả? Quần áo giày dép, túi nó. Anh mặc đồ của mình tự thiết kế nữa đúng không? Anh mặc đồ của anh, rồi đồ anh mua các hiệu. Đi du lịch là anh mua đồ. Em hy vọng là em đúng, em cũng không biết nữa nhưng mà câu đầu là sai. Là một người rất hoạt náo phải không? Dạ. Câu thứ hai là đúng. là đúng. Em là người sai. Anh là một người rất hoạt náo khi vui say cùng bạn bè là đúng. Anh dành 3 căn phòng để chứa quần áo của mình là không có. Mọi người sẽ bất ngờ vì nghĩ là anh làm thiết kế thời trang, chắc chắn anh sẽ áo quần rất là nhiều. Anh thú thật luôn, anh chỉ giữ cho hiện tại của anh cỡ 10 bộ đồ trở lại thôi. Cái anh mặc xong anh cho hết, anh không có giữ cái gì cho mình nhiều. Ok, vậy em biết cái là tương lai của em là gì rồi. Hay quá. Em giới thiệu cho anh công chí một nhân vật rất đặc biệt, một nghệ sĩ mới, đó là Helena Bùi, là một thí sinh của Sing My Song năm 2018. Hello. Xin chào mọi người. Chào anh Dustin, Hello anh em. Công Chí. Ok, welcome Hương, mời Hương ngồi. Hương hiện nay là đang thi Sing My Song đúng không? Em đang nằm trong đội của anh Hồ Hoài Anh. Em thấy cuộc thi như thế nào? Rất là vui vì tất cả thành viên ở trong đội thì ai cũng vui tính, rồi làm việc với nhau, rồi hay rủ nhau đi ăn, đi BBQ, rồi đi chơi. Và anh Hồ Anh cũng là một người rất là trẻ trung. Em vào Nam được bao lâu rồi? Em vào đây được 8 tháng rồi đấy. Anh có thấy em chia sẻ trên Sing My Song đó là em vào đây 6 tháng đầu tiên là em chỉ nằm ở nhà, em sáng tác, em không gặp ai hết. Sau khi em đóng xong phim Glee thì em ở nhà và em bắt đầu em không biết làm gì hết. Và lại còn thất tình nữa cơ. Mãi sau thì em mới gặp bạn bè, xong rồi mới nghĩ là có lẽ là mình nên public cái bài hát của mình lên. Là trước đây em chỉ viết rồi em để đó thôi. Em để đó xong gửi cho hai người bạn nghe những cái bài original của mình. Em viết được bao nhiêu bài? Đến bây giờ là em có khoảng 8-9 bài rồi. Vậy sau này là cứ ra album là phải nhớ là thất tình nha. Thất tình liên tục. Mỗi năm phải thất tình thì mới có album được chứ. Như vậy em mới hơi mang tiếng đó em. Ráng. Em rất là khâm phục những bạn nghệ sĩ mới. Tại vì cái dòng nghệ sĩ mới bây giờ họ đã biết tự lực cánh sinh để viết ra những bài hát, chứ không phải là mình phải đi vay mượn hay là mua những cái bài hát của những nhạc sĩ khác. Mình sẽ phát huy hết tất cả những khả năng của mình và mình không giới hạn mình ở một cái định mức nào đó. Mình sẽ chơi một trò chơi trước cho nó thấm một tí xíu giọng nha. Trò chơi này là trò chơi nặng đất sét. Trong vòng 60 giây, mỗi người trong chúng ta sẽ thay phiên nhau phải nặng ra những cái chủ đề. Mình có 3 chủ đề. Chủ đề đầu tiên là trái cây. Chủ đề trái cây là sẽ nhường cho bạn này. Ok, vậy thì em sẽ là người nặng. Chúng ta sẽ có 3 ly nước thường, 3 ly nước thánh. Em với anh Công Chí sẽ đoán đầu tiên ai thấp điểm hơn, người đó phải uống.
Yeah. Ok. Nhanh. Chỉ có 60 giây thôi. Nhanh. Giờ sao? Trái gì? Trái gì? Màu nâu, màu đỏ. Trái này trái táo. Chôm. Chôm. Chuẩn luôn. Trời ơi. Trời đất ơi. Sao mà Rồi, có tiếp, thể tiếp. giỏi như vậy được? Hết giờ là Má tiếp theo. ơi. Tiếp theo. Chôm hả? Trời ơi. Trái gì màu gì? Này là trái quýt, trái bưởi, Banana. thơm, sầu riêng. Sầu riêng. Tiếp. Trái chuối, xôi trái chuối, xôi trái. Nhanh. Rồi. Trái nhỏ. Cà tím. Hết giờ Cà tím. rồi. Justin 2 điểm, anh Chí 1 điểm. Mời anh Chí chọn một ly. Hồi hộp quá. Nước thường hay là nước thánh? Nước thường. Chủ đề tiếp theo là động vật. Là anh Công Chí sẽ là người nặng và hai anh em mình sẽ đoán. Anh đoán chậm thôi nha. Con gì, con ngựa hả? Con gì dài dài vậy? Con Cái này rắn. là cái gì đây? Con rắn. Ngựa. Con voi. Rắn. Con voi, có cái voi. Con rắn. Con rắn. Con trăng. Chăn. Con trăng. Có Gì á? ở trên. Con ốc sên. Con ốc sên. Yeah. Tiếp anh. Con này cũng dài. Rắn. rắn. Chăn. Bạn này nói đúng đấy, con rắn đúng Rồi rồi. tiếp anh. Con rắn à? Thế đúng không? Ôi trời ơi, sao mình gặp toàn mấy cái con gì cứ ve hoài vậy. Con gì con Thôi, rắn? con này Con thỏ, hai con thỏ. màu. Con thỏ. Không, con rắn, con trăng. Con sâu. Đúng rồi. Trời ơi. Tiếp anh. Trời ơi, đúng là mình thiệt tình. Rồi trả thù. Chọn đi. Rượu đúng không? Nước thường. Thôi chết rồi. Bây giờ chỉ còn Chết. một ly nước thường thôi Đấy, à? hồi đấy. Chủ đề tiếp theo là đồ vật. Cái bàn, cái ghế. Đấy. Đồ vật. Cái gì? Mắt kính. Mắt kính. Oh my god. Khó Thật mà tình đúng không? luôn Dạ. á. Đồ khó không à. Chăn. Gối. Đi dép. Đồ dép. Không, em chết luôn ý, làm sao mà đoán ra được. Cái gì? Cái bánh hả? Cây thông Noel. Chính xác. Nhanh cho đến khô nè. Nóng quá phải không? Nóng quá phải không? Cái gì? Mặt trời. Mặt trời nha em. Nói không? Chưa kịp Chịu nói luôn. không? Anh 2 điểm. Em Một một điểm. em đoán được. Mời Hương. Cái này. Ok, mời em. Không chết rồi. Em nhắm mắt 23 nào. Em cho anh. Một vòng tiếp. Chơi tiếp nha. Cho trái cây. Trái cây hả? Trái này là trái lê. Banana. Bưởi. Đúng. Bưởi da Trời xanh. ơi. Xoa làm anh sốt ruột quá. Tiếp tục. Banana. No. Cái gì vậy? Quả chanh.
Có gì mà có mặt cười? Quả quýt. Có gì màu vàng có mặt cười á? Thêm chi tiết của nó coi. Ủa, thêm chi tiết em phải nặng thêm vào. Thì cái mũi đỏ. Bí đỏ. Bí đỏ. Từ ai trước? Không, Đã là pass, ghi. pass. Pass đi. Tiếp. Em 1 điểm. Anh không có điểm nào hết. Xin lỗi anh. Nước Thánh. Tới lượt của anh Công Trí. Con nó màu gì vậy? Màu nâu. Đẹp đó. Con rùa. Rồi đúng rồi. Con rùa hả? Được cái mai, em nghĩ cái mai. Dình lẫn nó lại run nha. Ngôi sao biển. Đúng. Oh my god! Ôi trời ơi. À, Hả? con này gì? khó nặng quá, con này khó nặng quá. Con gà? Con chim? Con chim đúng rồi. Con chim. Con gì màu đỏ ta? Con gà trống. Con cua. Đúng, em đúng. Yeah. Em mấy điểm? 3 đó. Giỏi, bạn này rất là thông minh. Tại vì anh Trí nặng tưởng dễ tin nặng cái gì nhây nhây. Em nghĩ đôi dép khó lắm. Dòng cuối cùng, chủ đề là đồ vật. Cái viết. Chưa đúng. Chỉ cần đúng thôi. Cái cỏ. Bút chì. Đúng chì. Bút chì. Ôi chết rồi. Cái ông này ông nặng trời thật thiệt. Cái bánh hả? Bánh cookie á, bánh sinh nhật. Salad hả anh? Bánh pizza. Yes. Pizza hình tròn mà má hộ. Một miếng. Một miếng. Bánh mì. Yes. Ôi nhanh. Cái này cái gì anh? Cái bánh sinh nhật. Trời ơi, lựa cái màu ác Bánh thiệt. sinh nhật anh không Ồ. lấy cái màu trắng này. Tại vì rối quá rồi. Anh chỉ 2. Không sao. Không sao. Ok. Và bây giờ là phần văn nghệ. Hy vọng là anh sẽ enjoy phần trình diễn rất là tự nhiên, casual, dễ thương của một nghệ sĩ mới, đó là Bùi Lan Hương. Em sẽ hát bài Mâu Thuẫn. Đấy là bài mà em đã đem đi dự thi vòng 1 của Sing My Song, cũng nhận được rất là nhiều phản hồi tích cực của mọi người. Mời em. Trôi trong muôn ngàn vì sao trên cao, hãy lang thang cùng với anh, trăng khuya em đi kiếm tìm. Em muốn cứu vớt trái tim, trong em luôn dằn vặt đúng hay sai. Tự dù em trong mộng ngơ ngác, bên anh em đã dối lừa. Em muốn dối gian chính em, mỗi khắc từng giây đều là nước mắt tuôn. Em ngồi co ro lạnh lẽo cầu xin phép màu, bám víu niềm tin lần mò đến những lần anh ghi em trong vòng tay rồi quay bước đi. Người đã hứa với em yêu em, nhưng ham mê bùng cháy với em. Yêu em không thể trói, em không nói, baby I'm wild.
thấy cái phong cách nhạc này như thế nào? Yeah, you like it. Cảm ơn anh. Nhìn em, anh không nghĩ em hát giọng như vậy. Yeah. Giọng rất là mạnh, dày và rất là hay. Cái lần mà em nghe bài hát xong em cũng không biết là em đã từng gặp bạn này rồi luôn, bởi vì cứ như là một cô gái thất tình, một người phụ nữ mà kiểu rất là từng trải, nhưng mà ở ngoài cô gái là rất trẻ trung. Dù cuộc đời vùi dập ra sao mình vẫn phải cố gắng mà mỉm cười, đúng không? Dạ. Ra vẻ thế thôi nhưng mà trong lòng thì có những nỗi niềm khác. Và đây là một cái thể loại nhạc cũng khá là mới. Ở thế giới thì Dream Pop thì nó cũng có nhiều nghệ sĩ cũng thử nghiệm, nhưng mà ở Việt Nam mình thì chắc là em mới thấy Lan Hương thử nghiệm một cách liều lĩnh lần đầu tiên á, Ma Mị Mơ Mộng. Say đắm và mãnh liệt. Em có muốn đem tới bài hát thứ hai? Bài hát thứ hai là bài Mê Muội. Đó là cái bài mà em viết đầu tiên. Thì nó cũng có một phong cách original, cũng sẽ theo một cái style Dream Pop. Nhưng mà ngày hôm nay em muốn đưa đến cho mọi người đó là một bản remix. Nó sẽ catchy hơn, mà nó đem đến một cái không khí nó tropical, nó bồng bềnh, nó vui tươi hơn. Em muốn chìm vào trong những giấc mơ trôi qua vùng trời thương nhớ. Hiên ngang anh vuốt tóc em, hôn lên đôi môi xít cuồng, ôm em vào sâu trái tim anh, từng nhịp chìm đắm trong nhau. Bay cao lên những áng mây, tay đan trong tay siết chặt, dù lên cùng anh những bề bối, đừng để làm mất yêu thương. Sorry, em rất happy, em không Sung lắm của em rồi đúng không? Tropical House mà. Tropical nó giống như là Cảm giác như là đang có quả dừa này, Yeah. một dải chuối Đi biển á. đi biển á. Kiểu Phải không? Hawaii. Anh không nghĩ vậy á. Anh nghĩ gì? Anh nghĩ cái gì? Nếu mà để xây dựng hình tượng đúng không? Anh nghĩ giống như một cô gái không nói chuyện gì với ai nhiều, ngồi đọc sách thì thôi. Tới giờ hát là mình lên mình feel mình hát, xong xuống ngồi đây cầm cuốn sách đọc tiếp. Và thời trang thì sao? Đây. Em hỏi Thì đương nhiên là không phải là cái này rồi. anh Chí Đúng phải không? cho Không một liên đúng quan. rồi đó, anh phải cho một số Đây, cái anh cho qua. một số suggestion đi. Đương nhiên nó phải art hơn, contemporary hơn chút xíu. contemporary hơn. Anh nghĩ là như vậy nó sẽ thú vị hơn. Người ta cần những cái gì khác biệt, không cần bắt chước ai. Và người ta thích vì người ta tìm được cái đồng cảm trong cái thế giới của em, người ta thích em vậy thôi. Chứ còn em không phải hát vì người ta muốn nghe cái gì mà em hát, không phải. Thôi mình tốt nhất là mình sẽ là chính mình. Em đi. là em Dạ. thì sẽ hay, thì sẽ tốt hơn. đúng không? Dustin cũng rất là cảm ơn cả anh Công Trí và Bùi Lan Hương vì đây là cái dịp hiếm hoi mà mình gặp được nhau. Đúng rồi. Và chắc chắn là sẽ còn có nhiều thời gian, cơ hội hơn trong tương lai. Dustin on the go, hy vọng là sẽ được mời mọi người tham gia những chương trình khác nữa. Cảm ơn Dustin, cảm ơn chương trình và rất là vui khi hôm nay được biết em. Lần đầu tiên nghe những cái sáng tác của em, anh rất là thích và chúc em thành công. Dạ, em cảm ơn anh. Hôm nay rất là cảm ơn Dustin đã mời Hương đến đây. Có cơ hội được chơi trò chơi và được gặp anh Công Trí. Anh Công Trí là trong làng thời trang cũng là một trong những biểu tượng và là người mà Hương đã biết từ rất là lâu. Và với những cái tác phẩm của anh làm á, là mang cái tính art và nghệ thuật cao. Dạ. Và điều đó cũng là những điều mà trong âm nhạc của Hương đang hướng tới. Mình cảm thấy là với những ai mà đang làm art và đang làm những điều mà không dễ dàng thì Hương đều rất là khâm phục và đều rất là ngưỡng mộ. Thế nên là hôm nay rất là tuyệt vời đã được giao lưu với mọi người ở đây. Okay, that was Bar Stories. Thank you. Cảm ơn Bye. mọi người. Bye bye. Cái điều mà Công Trí á cảm thấy khác so với những cái chương trình trước mà Công Trí tham gia, đó là cái tính nó rất là thật, cái cảm xúc cũng như cái tâm trạng của cái khách mời cũng như cái người host. Nó như là mình đang ngồi nói chuyện với nhau bình thường trong một cái quán bar rất là vui vẻ, và mọi chuyện cứ để như vậy nó diễn ra. Cảm xúc như thế nào thì nó là như vậy. Cách Dustin giao lưu với các nghệ sĩ cũng như những cảnh quay trong chương trình và các quán bar rất là đẹp, làm mình rất là thích. Điều mình thích nhất đó là sự gần gũi giữa host và khách mời ấy. Tức là khi mà mọi người ở một cái không gian nó thân thiện hơn và mọi thứ chia sẻ nhau đối với nhau cũng tự nhiên hơn. Đó là một điểm đặc biệt nhất ở
Bar Story. Các bạn đừng quên đăng ký kênh Dustin on the Go để cập nhật những thông tin mới nhất nhé. Các bạn vừa mới xem Bar Stories. Nếu bạn thích video clip vừa rồi thì đừng quên chia sẻ và bình luận thêm nhé. Nhớ đăng ký Dustin on the Go.